bạn nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sửa cái máy mày bị gơ cái bà đàn đầu này nè các bạn. Cắt nó bị gơ quá là nó quơ cái lưỡi, cái nó bị mẻ gạch nha các bạn. Thì để thay được cái bà đàn đầu này, trước tiên mình phải tháo này ra, tháo 4 móc ra. Rồi mình tháo 4 móc này ra, mình rút cái này lên nha các bạn. Lắc nó gơ thấy không bạn? Rồi chúng ta sẽ lấy cái kìm mở khoe, đặng tháo cái khoe này ra nha các bạn. Tối quá mình không thấy đường mọi người. Rồi mình tháo. Mình làm biến kém cái kìm mở khoe kia ra nên mình lấy kìm này mình lấy tay nại ra luôn rồi. Rồi em ta tháo kèm ra khoe ra các bạn, ta lấy này ra. Rồi chúng ta để gì nè các bạn, chúng ta đóng phần cốt này xuống. Ở đây có cái bạc đạn nè các bạn. Các bạn ở nhà mà không có kìm mở khoe thì bạn kiếm gì nãy ra cũng được nha. Rồi chúng ta sẽ kiếm cái cây gì đóng cái bạc đạn ra. Rồi chúng ta kê cái phần lên gì, chúng ta lấy cái cây gì cũng được nha các bạn. Rồi chúng ta đóng bạc đạn ra. Thì chúng ta coi bạc đạn số mấy thì chúng ta mua bạc đạn, đây này là bạc đạn 6201 nha các bạn. Đây. Rồi chúng ta đóng vào. Ta lấy phe bóp vào nha các bạn. Rồi. Rồi chúng ta gài cho nó sạch phe xuống hết. Rồi chúng ta đưa cây cốt này vô. Rồi chúng ta đóng xuống. Ta đưa chốt la quét này vô nha các bạn. Các bạn này, các bạn mà thấy mình thay gì là mấy anh thợ hồ á, thường là hư này nè. Các anh có coi video này thì mình có mà kẹt chỗ nào các bạn, thợ mà nó gấp quá mình tự thay luôn nha các bạn. Rồi chúng ta gài phe vô lại. Rồi bạn nhớ gài cho nó sập gắn xuống nha các bạn. Lấy kìm bớt cho xíu. Rồi bạn thấy không, không hết giờ nha. Rồi chúng ta đưa vô đây và xí ốc lại. Hay cứng chưa? Thì đa phần mấy anh thợ hồ là thường nó bị hư cái bạc đạn này nhiều các bạn. Nó mà quơ này là mình cắt mấy lần gặp nó không có được ngay, nó bể gạch hoài à. Rồi chúng ta xí ốc vô. Dặn này vô lại.
Mình cho điện vô chạy thử nha các bạn. Thấy hết qua chưa các bạn? Rồi thì video hai bạc đạn cho máy cắt đến đây là kết thúc nha các bạn. Các bạn hãy ủng hộ và đăng ký cái nha. Bye bye các bạn.